Mỏng manh, quen thuộc, đột phá và mạnh mẽ. Đây không phải là 4 tính từ mô tả một chiếc điện thoại. Đây là 4 chiếc điện thoại hoàn toàn khác nhau nhưng lại cùng mang tên iPhone 17. Sau nhiều năm theo đuổi một triết lý thiết kế đồng nhất, Apple dường như đang thực hiện một bước ngoặt lớn nhất trong lịch sử sản phẩm của họ. Sự phân mảnh, kỷ nguyên của chiếc iPhone dành cho tất cả mọi người đã thực sự kết thúc. Mỗi mẫu máy giờ đây là một tuyên ngôn, một thiết bị được tối ưu hóa cho một nhóm người dùng riêng biệt. Nhưng với kinh nghiệm của những kỹ thuật viên tại điện thoại nhanh, chúng tôi biết rằng mỗi sự tối ưu hóa đều đi kèm với một sự đánh đổi. Tối ưu cho độ mỏng có thể phải đánh đổi bằng pin và độ bền. Tối ưu cho hiệu năng có thể phải đánh đổi bằng nhiệt độ và sự phức tạp. Ở phân khúc không phải Pro, sự phân mảnh thể hiện rõ nhất qua hai thế cực: một chiếc máy an toàn và một chiếc máy thời trang đầy rẫy sự thỏa hiệp. iPhone 17 bản tiêu chuẩn nâng cấp miễn phí có thật sự miễn phí không? Tại sao màn hình lại lớn hơn và đẹp hơn? Apple đang chịu áp lực rất lớn từ các đối thủ Android ở phân khúc tầm trung. Việc trang bị màn hình ProMotion 120Hz và viền siêu mỏng cho bản tiêu chuẩn là một cách để giữ chân người dùng và tạo ra giá trị vượt trội. Về mặt lý thuyết, đây là một nâng cấp tuyệt vời. Một viền màn hình chỉ dày 1.2mm đồng nghĩa với việc lớp kính hiển thị gần như lộ thiên hoàn toàn. Khung máy lúc này chỉ còn tác dụng trang trí chứ không còn nhiều giá trị bảo vệ. Tại điện thoại nhanh, chúng tôi cảnh báo rằng đây có thể sẽ là thế hệ iPhone có tỷ lệ vỡ màn hình do va đập cạnh cao nhất từ trước đến nay. Chỉ một cú cấn nhẹ vào cạnh bàn cũng có thể đổ tạo ra một vết nứt. Với thiết kế này, một miếng dán cường lực, chất lượng cao và một chiếc ốp lưng có gờ bảo vệ không còn gọi là phụ kiện. Chúng là một điều bắt buộc. iPhone 17e, cái giá của sự mỏng manh. Tại sao lại có một chiếc iPhone Air? Để tạo ra một sản phẩm độc đáo, một món đồ thời trang công nghệ thực thụ. Nhưng để đạt được độ mỏng 5.5mm, Apple đã phải thực hiện những sự hy sinh tàn nhẫn về mặt chức năng. Việc loại bỏ loa dưới có nghĩa là bạn sẽ mất đi trải nghiệm âm thanh nổi. Mọi âm thanh từ game, video, nhạc chuông, vân vân sẽ chỉ phát ra từ một loa thoại nhỏ bé. Đây là một bước lùi về trải nghiệm đa phương tiện. Việc bỏ đi camera siêu rộng cũng lấy đi một trong những công cụ sáng tạo và hữu ích nhất. Nhưng cảnh báo lớn nhất của chúng tôi nằm ở viên pin, nhỏ hơn 30% so với thế hệ Plus mà nó thay thế. Điều này có nghĩa là bạn đang đánh đổi sự tự do không phải lo lắng về sạc pin để lấy được một thiết kế mỏng. Việc Apple được cho là sẽ bán kèm một chiếc ốp lưng có pin dự phòng không phải là một giải pháp. Đó là một sự thừa nhận rằng bản thân chiếc máy này không đủ khả năng năng lượng cho một ngày dài. Ở phân khúc Pro, Apple không thỏa hiệp về tính năng, nhưng họ lại thực hiện những sự đánh đổi về vật liệu và sự phức tạp hóa trong cấu trúc. iPhone 17 Pro, sự trở lại của nhôm và những hệ lụy. Tại sao lại quay lại với nhôm sau khi đã lên Titan? Tín đồn cho rằng đây là một quyết định để giảm chi phí sản xuất và có thể là cả trọng lượng. Titan là một vật liệu đắt đỏ và khó gia công. Đây là một sự thật về vật liệu. Hợp kim nhôm dù là loại cao cấp nhất nhưng vẫn mềm hơn đáng kể so với Titan cấp 5 mà Apple đang sử dụng. Điều này có nghĩa là chiếc iPhone 17 Pro của bạn sẽ dễ bị chày xước và cứng móp hơn so với thế hệ iPhone 16 Pro. Hơn nữa, thiết kế nguyên khối với một cửa sổ kính cho sạc không dây tạo ra một điểm yếu mới. Thay vì một mặt lưng kính cường lực đồng nhất, giờ đây chúng ta có một điểm giao giữa kim loại và kính, có thể tạo ra ấn suất và trở thành nơi dễ nứt vỡ khi có va đập. Tính năng sạc ngược không dây 3.5W rất tiện lợi, nhưng nó hoạt động bằng cách biến cuộn sạc của iPhone thành một cuộn sạc phát năng lượng. Quá trình này tạo rất nhiều nhiệt lượng. Việc thường xuyên đặt AirPods hay Apple Watch lên lưng để sạc liên tục sẽ nung nóng viên pin của iPhone. Tại điện thoại nhanh, chúng tôi cảnh báo rằng đây là một tính năng sẽ đẩy nhanh quá trình chai pin của bạn một cách đáng kể. Hãy chỉ sử dụng nó trong những trường hợp thật sự cần thiết. iPhone 17 Pro Max, sự phức tạp của cơ khí. Nâng cấp lớn nhất trên Pro Max được cho là khẩu độ cơ học. Tại sao lại cần nó? Để kiểm soát lượng ánh sáng đi vào cảm biến một cách vật lý, cho phép tạo ra hiệu ứng xóa phông tự nhiên và cải thiện đáng kể khả năng chụp ảnh thiếu ánh sáng. Đây là một công nghệ từ máy ảnh chuyên nghiệp được thu nhỏ lại. Nhưng máy ảnh chuyên nghiệp không thường xuyên bị nhét trong túi quần, không bị rung lắc khi bạn chạy bộ và không bị va đập hàng ngày. Việc đưa các lá khẩu cơ khí siêu mỏng vào một thiết bị di động là một rủi ro kỹ thuật rất lớn. Chúng có thể bị kẹt do bụi bẩn, bị lệch do va đập. Một khi cơ cấu này gặp sự cố, thì camera chính của bạn có thể sẽ không thể hoạt động được nữa. Đây là một điểm yếu cơ khí tiềm tàng chưa từng có trên các thế hệ iPhone trước đây. Ngoài những khác biệt, cả 4 mẫu máy này đều có những nâng cấp chung và chúng cũng đi kèm với những lưu ý riêng. Camera trước 24MP. Tại sao? Đây là một nâng cấp rất cần thiết, giúp cải thiện chất lượng ảnh selfie và FaceTime trong điều kiện thiếu ánh sáng. Độ phân giải cao hơn đồng nghĩa với kích thước tệp ảnh lớn hơn.
Một bức ảnh selfie Pro RAW từ camera 24MP có thể chiếm dung lượng lớn. Nếu bạn là người thường xuyên chụp ảnh thì phiên bản dung lượng thấp nhất có thể sẽ không đủ dùng. Buộc bạn phải chi nhiều tiền hơn cho phiên bản cao hơn hoặc trả phí hàng tháng cho iCloud. Kèo dán pin cải tiến trên dòng Pro, tại sao? Đây có thể là một động thái của Apple trước áp lực từ các luật về quyền được sửa chữa tại châu Âu và một số bang của Mỹ. Họ cần chứng tỏ rằng thiết bị của mình có thể được sửa chữa dễ dàng hơn. Việc thay pin dễ dàng hơn là một tin tốt, nhưng dễ dàng hơn không có nghĩa là người dùng có thể tự làm tại nhà. Quy trình thay pin trên một chiếc iPhone hiện đại vẫn đòi hỏi phải tháo màn hình, ngắt kết nối các linh kiện nhạy cảm như là Face ID, và quan trọng là xử lý các rào cản phần mềm mà Apple đặt ra. Dễ hơn chỉ có ý nghĩa với các kỹ thuật viên chuyên nghiệp, giúp họ thực hiện công việc nhanh và an toàn hơn cho thiết bị của bạn. Đừng lầm tưởng rằng bạn có thể tự mua pin và thay thế mà không bị rủi ro nhé. Như vậy, dòng iPhone 17 không phải là một bản nâng cấp đơn thuần. Nó là một sự tái định vị, một sự phân mảnh tạo ra những thiết bị chuyên biệt với những điểm mạnh và những điểm yếu rất riêng. Chiếc Air thanh lịch nhưng yếu đuối, chiếc máy thường mượt mà nhưng mà tốn pin, chiếc Pro cao cấp nhưng dễ chạy xước hơn, và chiếc Pro Max mạnh mẽ nhưng lại chứa đựng những rủi ro cơ khí phức tạp. Tại sao chúng tôi lại phân tích kỹ lưỡng những điều này? Bởi vì tại Điện thoại nhanh, chúng tôi tin rằng sứ mệnh của một chuyên gia không chỉ là khắc phục sự cố, mà còn là cung cấp kiến thức để khách hàng có thể đưa ra những quyết định tốt nhất cho chính họ. Hiểu rõ những sự đánh đổi này sẽ giúp cho bạn lựa chọn được chiếc iPhone phù hợp nhất với nhu cầu và phong cách sống của mình. Và khi bạn đã lựa chọn thì hãy nhớ rằng một thiết bị chuyên biệt xứng đáng có một dịch vụ chăm sóc chuyên biệt. Hãy đến với chúng tôi, nơi hiểu rõ từng cá tính của mỗi chiếc máy.